Hi, everyone. Good evening. It's Friday, June 18th, and it's about 6 o'clock. It is about, 109 degrees here in California. So it is super hot here. Wherever you guys are at right now, hopefully you guys have the AC blowing like I am. But so again, my name is Rachel Yang. I am the host and founder of Project We Inspire, and thank you guys for tuning in with us. Tonight, we have a really special guest, Shaman from Wisconsin, and she was with us back in March, and so we are. Actually, this is our third time with us. The first time was last year. We actually met in person in March, and then we did our 2 hour live spiritual talk, and now we're going to do this again because it's been in such a high demand. So we decided that this would be a really good talk to have with everybody. Just real quick though, before Shaman Shilu talks, I want to make sure that everybody knows that please be respectful. Please have appropriate questions. And you're very general and not personal. Hi everyone. How you guys? And just remember that, if you have any personal questions, there's a lot of people viewing. So just make sure that message privately to Shinlu or to myself. Okay, so we have had that before. So hi Shinlu, thank you for taking your time to be with us tonight. Hi, nhớ sao à? Okay. Don't start. Hi. Okay. Hi. So nhớ sao nè everyone and long join okay. Yo thả cho don't tao giảm hơn nó. Well, usually they you to how you do you good question, okay? Nhớ rằng cho share theo lại cho. Okay, nhớ sao nè. Yes. Hi, Nyojong to everybody. Yonin no Ujongge, please put lots of hearts, thumbs up. Let us know where you guys are from. Huh? Share thế này. Yes. Share the picture that Shinin Yokotua. So I think we tally maybe isamong third so also among ya because last time she a lot of questions. So but first like go share ushitana go introduce Minji about Shia. If you guys don't know Shilu yaitu shaman and back in June of 2012, she unexpectedly became a shaman, and she grew up speaking to animals, having a lot of encounters with paranormal, or play hide and go sing. So for those of you who have experienced this or have been through this, hopefully discussion understand about yourself and about the experiences. I myself am going through a spiritual journey right now too. She knows, and hello to Jeannie. Jeannie and Shia has been helping me a lot with this journey, and I really appreciate it. So I don't feel so crazy, I feel very normal. But so and so my first question for Shia, because I know that from the last time we met, y'all, Shia, you went through a level up, and I want you to explain to everybody that what did you go through right before Utai and Lupe Lindona, because what's been your spiritual journey like? Okay. Okay. Yeah, of course. We're gonna okay, so a lot of people, mostly your friend that had had their people go live. Okay, so thầu lú có thì của cha tha của lú master altar, okay. Về thầu của cha là về của yên like của mua a lot of like như mua coi trong cầu như cha spiritual head của nè. Cho cá là châu củ đó cho nên qua châu củ cái thầu trong cầu dù xã hay tiệt dù ý là lý dù phải nhỏ xã giúp lý ra dù nhỏ xã cái tự nó giờ qua cho dù confused phải không vàแต่是thầu củ
try to control, because when you raise your altar, there are a lot of energy that will come to you, and cú bây giờ này cú lu a master altar tới ta gì cú chắc thế tỷ nè, ok cú chắc thế tỷ, so cú hiểu lý chỉ cho tao lo chỉ tín hình nhá cho họ ấy của họ spiritual page bắt để khánh nhá lọn cho tín hình thả lại đó là cú chắc thế tỷ gì mà hai lo xong nó kia xứ vậy cú chắc bao lên thế tỷ là cái bao lên thế tỷ thì tiếc nó mà như vậy trong một COVID gì ý dùng nó cú chắc chỉ lên họ, okแต่是嘛อย่างนึงmột COVID gì cú chỉอย่างนี้อยู่chỉ cho trong một cái đấy giờ cái cú cha giỏi cú một tàu hắn chỉ học thanh cho học lâu lên cái chỉ thầu lúc bé liền đó chỉ retro cú chỉ cho nhau cả thì cú đối thả đi chào because a lot of things happening and nên nó cú chẳng try to stay calm and cú chẳng try to nhỏ gọi dạng lý tiếp tục ấy gọi you chỉ sống mua actually lo bother you hear your part đầu tiếng này thế nào. Yeah, I think thank you Chef, for explaining that, because I think for those of you who have experienced your spiritual journey, sometimes there are moments to because there's a lot of things going on in the spirit world and in the regular world, right? Human world. So when a lot of those things happen, we might not remember activities or maybe memories or places we've gone. And so if anybody experienced something like that, let us know, because sometimes it does happen like that. But that's wonderful. So có tới cha tô lập đốn hình lo chúng nó nè. cha tha ý cho nó blow lên thứ tỷ là. So I'm looking forward for the next students next year. Yes. Yes, we're definitely looking forward to that. So có biết mình do biết được thì có cha lỡ how do you do that? What's the journey like? Okay, so thầu chỉ tao nhớ từ sư phụ mà trong cầu yêu chuẩn trong里面有要哎有我呢我打 right， 但是thầu哎cha他lo哎都包还得 OK，you know what 個地知道啊，個地知道 from 我一個年齡啦，嘅you have to mature out with 個好 spiritual journey 呢，and 我估。我hai lo only 股hai cho 股叫特别 ，you know like 做啲日大头咯，股我有嘅，我得去做日大頭咯，股去股我哩股我了 ，OK， 我就是父嘛，你去容易哦 ，OK， 你去容易，you have to deal with your students test, OK， that's what I was going through, you know like all call. Or you know like có bé kho thâu lọ nhiều khó tao bé lưu lì nó, okay. Giờ nếu như mò lư tại vì mà như vậy you stay like you know stay focused and you to nên share trong hay you yên xã thì okay cụ cha cụ đồ thứ tiền là nè, giờ trong thế phải lo cụ有8個頭路是很nhiều啦，giờ you yên qua tàu, okay. So nếu nhớ hàng của chúng nó bây giờ nhớ ở trong ship với ta chỉ mà nhiều dân nhỏ mua lúc xưa hay đều ok nhiều 8個刀咗要咗thiết bị là nè nó launch cái bán được nhiều nè. Okay, thank you. Next comments. No, the reason I keep looking down is I hold the phone. Yeah, that's why part of it too is your comments. So hello, Shada. Hi everyone. Thank you guys for coming in to listen to us. So Liu Haya, I'm gonna ask Shilu a few questions tonight. That she at the end you know, your questions or your concerns to Shanna. So my second question is that có experience trong Okay, so cú anh ấy mà cú ấy tên này cú lúc không mua cú bỏ thầu cú anh ấy mà yêu chỉ cho mua yêu cứ thì hậu là nó chị yêu cây cái mua chị yêu thành cái yêu kho chị mua chị nếu trong ly giờ thì nên bỏ trong nhà một vị
know insidious ai tu nè tai bao lòng tới thầu nó tây kia có mua na em nó mua cái sát đó nè cú bỏ lên đó cú bỏ số nhà như nó happen right like I am in that dimension or in that situation hoặc problem hoặc area đó so depend nhớ là sẽ có một call li giả sử cũng mấy kho example nè okay cũng chỉ toán bé á cause có nói nhất chắc đó là mà cũng hay tao hay tiệt yêu đã chỉ thiệt so mấy sau cũng ôn nén mù cho ít thôi ấy cũng bắt ta nợ nợ tung chu because nợ tung chu tôi sẽ dành nợ mù nợ mù cho ít kho lại mất qua đáp tôi tế thở nè okay chị thầu có uôn mà có chậu nửa lúng bẹ có chậu nửa tuần hàng tơ chị cho khuôn nén nè lợi dân quế cho nên cho mình nhỏ dọn nãy cho con giờ cho có kẹo okay mới chờ nhóm ra cá nhóm bệnh đấy chị là cho có chỉ có nhóm họ trốn trá chị là cho có chị có già một cho chị thầu một cho chị luôn tu yêu từ nửa tuần chu nữa nửa một bóng trâu nó hạ đây lỡ nó chỉ có những một trong đồng vùng đây liệu thế chỉ you have to you your chủ tao qua rồi đây một cho họ một cho tuần chu if not em muốn lấy khỏi em cũng phải qua thâu lòn đó chị nếu tuần chu giờ một cho đá có tế chờ một cho đám chia tế chờ rồi nè đáng xem nó mà nhớ cho mình nhỏ đá ấy bảo em mẹ ai lúc khẩn trương có khẩn trương tự ạ okay so nếu tuần chu một cho hết hơn đó nếu tôi share cho người lớn nhanh á nhỏ chị cũng một cho nếu cho khá lo chị nếu một khóa trong đó lúc bao giờ okay and that's exactly what I saw and I experienced spiritually okay chị cũng mặc đi bài hai nữa có thể có nhớ tao nó có nhiều chủ động cho cùng một có chủ động cho cùng một sự họ nó chỉ có cho nhớ chỉ có cho bữa ấy nhiều chủ một chị cũng tua nó chạy té của ít nào của chị không nhận nắng ok chị cũng tua nó chạy té chị dùng tàu của ok còn nương đi đợi hết hơn đợi chị sầu giá chính nó là chỉ mới hay là sầu physical world chị whoever that nhóm đợi ở chủ tàu khu nương thia còn nương nó đây còn nương cho cá lọ so ít kho con đợi thia ít kho đã củaวันนี้trong nó theo it was kind of scary và nhiều chỗ tao quá nhưng mấy cụ bài qua đầu nè một qua đầu ít này em đi tao đại to đến đấy trong thao lò là nè em nhớ cho tìm lót tên okay bộ chỉ khi này thì nhớ lên từ bờ nếu đại to nếu tứ to nếu xiển đến đấy lo lại nếu chỉ tao đi đợi cho lo đại to đợi trốn đông đằng and with this training là những stock here của báo hay tiệc trốn đông nhỏ đấy lý trả là chuyện đại to lý trả đấy là lúc trẻ but thầu của anh nắng mùa I can literally saw everything happening and nếu chẳng đây nếu cho lo chẳng đây nếu lúc đó hôn đợi trốn đông like that and it looks really scary okay but then cứ quá sợ lo yeah you have to ô sao lo chè dù mùa chè dù thì cứ tốt hơn là nó cứ do tôi nhận nắng nó cứ có trái nắng thọ của tôi nó cứ yêu tốt đời có lo đại tôi chỉ có đại tôi nhớ cho họ nó yêu ô cá ok ô máu ổn ra một chỗ cho có tết tết kỳ tết sáng chứ nó chè yêu chủ tôn đầu của ya hại ya thọ chè dù đầu thì mình hết chúng một tấm mảnh chạy thọ rồi ta chỉ có mấy cho nhất sẽ dám đầu cho người chạy niệm cho một okay and then you have to I burn cũng burn cho luôn đại tôn thành đó so that it will not come back to chỗ ấy nửa chỗ mình tố mình nhỏ tận đây nó yeah so it was like that okay you bỏ kia đi hạt giờ you nhỏ đi nói you bỏ đi ó thọวันนั้นmột cho sáng chút đi nè Oh, thank you. Got story got because sometimes I think some people experience a journey like some people think it's foggy or that she like as if like it's us right now being in the room and a good example like a highly assiduous
有 direct 咁啊，但係個有對周末有一個 ball everything happening around you. yeah, So yeah, yeah, it is pretty scary, and I think those that winning law or ball spiritual or nona, uh-huh, I can relate to that. That you ain't nolly like lượng nhóm đầu kia rồi, you yeah. ball as if lượng nhóm cái nào nào. Chua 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 rồi có những nọ cho chua chua nước chua li chả rồi có những nọ chua ta có những bỏ có cỏ rồi có những cỏ tao ở tiền nước dưa nước bó xa nước lư nước rong chả thầu Mm-hmm. dụ ôn đánh em một đầu một kho. Mm-hmm. Mhm. Yeah, it is pretty scary. Oh, it is pretty scary. So my next question is that you answer part of it is how does the spirit world look like, but I realized that the yumu hupni and to yumu name, and there's a lot of different, and in a dream, right, it's all very different. So kapap yero pe shadam long te hatia, each journey on how different is that? So thầu ấy okay, so each journey like ý lúc tha lao tha bí tha ý là lý thì có mình thì lúc thì ý lúc ở lúc bé nó phải học. So biểu lý nó này hiện tao tao okay này trời này giống mà sợ nên tao đây nó chỉ này tự ta tao nhớ cho này con journey. So thầu có nhiều khó bí uốn nén có nhớ cho có lúc tha ý xứ nó mà phình tao có nhiều deal a lot with spirits, okay, like paranormal activities có nhiều bộ có nhiều nó nên chúa kinh đồng chúa lo you have to pass your có cho cái chính có cho cái chạy lời nhiều ô cho có chế này cho lấy có nhiều ô cho nên vừa nên món nên bá liền đó chỉ là thì có chỉ nó thì có thầu and so có dù cho cái mẫu số nhớ cho lúc thắt ý nên tới nó mà nữ dọn most likely lợi dụng cho có một cậu cho tây khó thở và nữ chọn tú nữ một đê nữ pha nữ hạ sống có dụ điều cho đa nhà đa ra đa u đa no và tây giờ và unpresent that you don't want to, but then lúc thắt ý chỉ do lúc ý cái có những nhiều chủ lấy lời mốt họ phải lo cho có vấn đề sẽ có u bật tàu là cho hậu lực. Okay. So lúc ó na lúc ó cụ hai chơi lúc họ ấy cụ là kia cụ hiểu cụ experience nó tại sao everybody nó họ experience đó. So lúc khi ó mà you will be experience and là cho câu mù into cho lúc tiếp tế và những ý nhau trong câu mình chỉ đó là mà những chuẩn chỉ chua tàu cho sống hành theo có trở lại cầu cho cái nó cậu chú cậu chí bị xử lý hai tiệc có một số khó thời có mua dụ kế có dụ thành có dụ quality có dụ hai có dụ quality là hiện cho cá châu có cho cá lò okay. So nhớ cho có lúc thà ở cho thơ là cho có mũ nó mà nữ dụ more into li hai tiệc ấy cho thơ và đá ấy bó giấy bó chùa lo ấy có dụ tông chê có dụ một thia nó cho bó tròn ở lô có dụ tàu xí sinh theo lô một cần tàu lô okay một trong nhà tiền một trong tết khó thầu ở dùng gâu đó chỉ tàu do ấy luôn tu chính tranh tết tia đó okay mà người dân cho đi chọn một vị sủa ở lỡ ở đó là mà do thì có do thân nhà nắng chỉ nắng ngày có chọn khoa lỡ ở có bỏ kể cho xong thì có chọn bỏ xong cha lì lỡ ở chọn một vị thao nó thầu do có là lá kỳ mà lúc có lúc thắt ó sẽ có từ ốp báo hay tiền luôn tu chính tranh nó nổi xong lấy chặn đó đó chỉ do hay tiền chỉ cho lá kỳ nó chỉ dù mà đi lấy bỏ thầu dù nhỏ cho dù lúc master altar okay so nhỏ cho dù lúc master altar sense của nó chỉ của consider của thực hiện là kỳ minh chỉ because của cho con nén lợi từ múa của một bỏ ta ổn đây của cha của lúc tha master nè chị tại vì nó chị cũng chỉ cho một sai tại vì của sao một thuật của một tàu okay tại vì thì cũng mất biệt engineer do cho nên nén chỉ nén nên lo nhỏ cho nên lúc master alter là nên lúc tha lo kia là nè chị nóiว่าtôi sẽ phứ là chị là cho nên một ý là li một sai nên tụ khen và do tụ chỉ chỉnh nên 有 bỏ nênวันนั้นเนี่ย有bỏ trong bỏ
bỏ cho sống hay tiệc của lên miệng lên chi trong trà của cho vì chọn giàu cho phong cho dư trong này trà thì nửa thì men liễu thế thì có yếu bỏ hay tiệc một cho sáng chụp lấy sáng tỏ nè nếu mua về chơi lúc khóm tu mua về chơi nếu nó lúc họ liệt họ trao cho nhập hệ nhập chi trong giống như là cho trash recycle này nhở nếu mua tên tờ tí xíu ya lợi dụng cho có một cho nếu nó cho guards lưu ba lông cái có dụng một bộ thì cho guards nó mà nếu lông bảo lý trả dù cụ thầu cụ mua cụ mấy ai họ cụ giống như lý tuân tí tê nó ha mua sai là lo là nhau em front của so nữ song lên đó thế so luôn đâu sát tổ mà nữ cho đa sữa that's why là hiện tại cho đa về thì nhớ cho sát tổ nó chịu mua yeah okay wow what that's very interesting because you know not everybody gets a chance to move ball you know and so I think that once you go there do you want to come back as a spirit as a person to be honest no so lên cho tuổi nên nhớ sai nó do hạt tiệt nênวันนั้นในปอลิกูในหมู่ปอแล้วต้องชาต่อเจ of course ในชีสตาร์ล including myself I don't want to come back but then you have to know hạt tiệtก็จะมั่วอีโจเชียnhớชาต่อเนาะvậy có nhớ chỉ lạiชาต่อ so ก็อยู่จุดตลอดแต่是nhưng cũng như bỏ mua ở bé to lờiวันนี้lời bỏ cho lời ô cũng chỉ xả lo li cũng chỉ lo lời của tiểu ô chỉ tao rồi do chịu tao lo yeah I imagine that you don't know mà you just start to lo yo so bên mỗi cái luôn nông she có book sai bên gì so as in t lo Chung, share how about some people get to see their parent before doing their altar? Does that count? Bringing half memory down with you? Yes. So yep, còn basically cái những nhau li thầu nó ý là li ta chỉ mà lợi dụng chỉ tao kia họ chỉ tránh ngó, cái tới rồi thầu okay, so xin nó đỡ tới rồi lợi dụng sầu có before có raise có lúc altar rồi đó là mà yêu chọn chân các ta hành thiệt yêu chọn chân anh trả thì ok lợi sầu lên đầu cho cụ của những mua niệm mua gì đó là mà tới sau chọn đầu lợi cho lúc rảnh mua sữa nữa chỉ tao yêu tiền thiệt nó nhở Oh, that's a good question. Yeah, I imagine that before you do your altar, you see a lot of spiritual activity, and then you see a lot of spirit from your ancestors, your parents, friends. But it is, you know, you have to protect yourself too. All right, so he understands. And then another question is that the other side, the spiritual side, we have a lot of different kinds of dreams. So one of my questions is that what kind of dreams do you have? And if all the viewers out there, thank you for tuning in. You know, what kind of dreams do you have, Shia? And what kind of dreams do you guys have that sometimes are really scary or strange or weird? Because I know ever since I started my spiritual journey, dreams are new to hang out. Don't try to only feeling like it feels very real, but it's not real, right? So so how has been your dreams like, Shia? So good dreams usually phình đâu này nữ phình đâu là chị nữ trời lợi cho của một cậu chú ya một linh đạo sư which is not scary, okay? Ya của một sai sống đu sư sống của cho của là chị đạo chỉ consider scary. That she over like ý lúc lì tư mà của những qua lì bao sủa lì cầu tầng sầu nữa hay thì của một trời có gió tôi niệm nãy ngày có ba sa gia chính nó là nhớ cho sát tổ là đa những chừng vô là thọ có một ba lời nhớ cho những chân kia họ nói những mua tiền nó ok ý lúc lì tư mà
do hai điều cũ một tỏ tệ của chỉ dạy của tôi khi á chị của yên dụ ý trong bao số hai điều còn nói về của việc của ý khó ấy của yên chỉnh cho chúng nó cái tàu ó bé lú liền tàu nó là ok ờ còn nói về do right after của cha của lú master authors mà ok chị của mấy món của bài tá la lò liên liên hả dụ chị của chúng của phim phiếu cầu mua ý của phiếu của chị bỏ thì thế mà usually của những bỏ depend nhóm đầu sẽ tuân chung là bỏ sâu dụ đó là của chị bỏ của phim phiếu cầu thứ bốn này chậu của bây giờ ok chị cũng ra lo chạy lợi nhưng chỉ do cá xã thì có người có chậu yêu lo thọ cái bá này nhở đó là mong đợi của ấy thứ bao số nè còn bao số nó mà nó qua cho của confuse chắp lời đi ok của chị bỏ hay thì nè nó nếu bộ tàu chủ sĩ nợ reality nhớ cho physical nóแต่是mà nhớ cho sáng cho please nhớ cho cuộc country mà nếu những chủ sĩ tàu tự chọn chạy đi của tung bao số này là của tung bao số thì nếu mới cho apartment này nhở ấy giống như là nhớ cho thì số tế là chỉ có apartment ấy nếu lo đã xí mà chị ơi cha cũng cả cũng chỉ liên cả một hậu nếu mới tu mi nhỏ tú á nếu cha của sai tệ nếu hai tiểu nếu lớn ní của ba ấy nhở chú thì cũng trên tụi tên tại mù a couple stories okay a couple floors chị cũng bắt cho sau nè chị ơi cha cũng khi lỡ thọ của một quan nắng nó nè một quan nắng call là chuyện này là cũng do tao mà nếu thấy tôi nè tại bao lỗi tôi do lậu theo lợi tôi nhá nó nè ok cái mỗi tôi lợi tôi ở giữa tôi nhá là đời như một quá khó lợi cái đấy là tao lo trẻ cái của nhó hầu lúc của hai tiệc của bài uốn nắng mà của tao bự ít mò nó cái ôi cha của hai tiệc của chẳng tao uốn cho khoảng 3 tao chi như như feel so real even now của bia it still feel real so của bự nó cái của lỡ hai tiệc của một bự hậu ít lúc không đó chỉ trong cầu nhớ học của không bao giờ nó trồng đâu mà những sao trồng đâu thế nào đó là mà nếu những chỉ bỏ kệ lên thế nào nếu những trồng rau đó là tôi đánh cho những hai nhà trồng đâu á cái của bự cái của tiêu của chỉ cả bự nên nó không nó trong cầu nên nó ra cái của bự ở living room so của bự ở sofa nó ôi cha thầu trồng đâu nó nè lỡ tôi đánh ta lỡ lúc có trai nó nếu chưa li phăng khí ấy đấy nếu muốn mua when blow inside nó kiểu cho cụ phăng nó chú lừa á dọc cụ nó chú lừa hả thì cụ sợ á thì cụ tàu đánh á thì đánh chỉ tàu đi nó thì cụ tiêu ôi nó cụ bán hôm ná thì cụ mua nó lúc hôm ná nè ha cụ bỏ ấy từ nè tay có lọ to hậu lại nữ tứ to lại tên tệ nữ tứ trả lớn lử nè đó là ôn tay nào mà từ nè tại bao lâu nữ nhỏ học của con dream nào mà nữ dân chẳng nhỏ nhanh chứ cuộc khí đại là cuộc khí đại đó của ô cha là cũng sai của một câu nè chứ của tin lo ô cha của sai everywhere nhỏ học của con dream nào nó nữ khó ta trong cầu nữ trong cầu ít lúc trẻ nữ chưa sư ấy nâng tua ta cho hậu nè ấy chỉ mua lên tu nè ấy bây giờ cũng không nhớ hậu á thì cũng confuse nhớ của country đó là những bảo hay thì cũng nhớ cho hậu của country thì nó I know okay but then cũng sợ chỉ tao của nhớ của country của thì sợ nhớ không bao số á cũng chỉ tao lên nè thì cũng chừng nè nó cũng theo lý mù sai everywhere na ha tu nhá ấy nó mũi plá mi nhon nó nữ tứ to lốt ra lúc ta I can still remember the face and tụm lại tờ nên tệ ấy lúc plá được trả lo hành á ấy lại chúa xía luôn ha chứ cũng chân trai cho cuộc khí kia lúc họ trong á cuộc khí kia lúc họ trong tờ chứ tụi mi nhon tú nội nên cho cá hù kia của nên là có chị tao uốn nắng có chị tao uốn nắng cóอยู่chị uốn nắng ta cho
giờ của hai của dưới cháu nín nè lớn tới tốt ta nè chị tụi nhà tôi thì chỉ to có một chỉ to chị cũng cây tôi tên này của chắc là cho nó khỏi chung cũng cây tôi tên này của chắc là cho khỏi chung thì của ok you know what ok múa của Linh cho than nín rồi chị của hiếm ôn nín bây giờ chị của ôn nín hả and guess what they want to know who killed them so thế hả chị của bỏ tụ của bỏ giờ ý tụ bọn nè nửa lò múa lỡ trở nên đợt tua okay and that's why it happened like that okay they die like that and I have to tụ bọn nhận nó mua lỡ lò đó tụ bọn nè đó lỡ nó mua lỡ ô lấy cả mấy mò áวันđây lỡ yếu to nữa nó trong tu á chỉ lỡ tu nè tài nè trường đa đê nhớ hậu lú đa đê họ tụ bọn nè sinh sinh lý họ lỡ to mà lỡ trường nhó lên rồi chỉ tụ bọn nè nó nữ chỉ li lò múa lỡ lại ý lại cho đã ý lại chỉ là mỗi lời to chỉ mỗi lần câu nè lời như chơi lò lỡ nâng cao chuyện lại lỡ chỉ được chứ nửa lông nửa ý chế đúng giá sầu của uốn nắng nó mà do của uốn nắng một chậu tôi có nhận đỡ giá một chậu họ tính mình đỡ why they die like that and so của một chậu nó chỉ thầu của chậu nó chỉ extra now tại tôi con nè tôi muốn lợi trở nên lợi to nó do tôi ý là lý hạt tôi chỉ do nợ nữ tôi nè do tồn tại nó nè cho nên tôi do tồn tại nợ because tôi chỉ do nợ nữ mù thầu ú nữ dịu nữ thải tôi lần câu chị uống mua mình nhỏ chị chỉ cả dụ chị nữ chỉ liêm try to mua tôi nè do nợ tua tới chỉ tôi nè do nợ nữ chỉ tua cho nên here raise nợ tồn tại tôi cho cá lột tua là chuyện năng á so it's like revenge. Yeah. I after cú bỏ lên đó họ cú ôn nắng họ ta nó chỉ cú chỉ chỉ cú hết hai cho tụi mình nhiều tốt tiền là tốt ta nó chỉ cú ôn tao cha yếu chủ tao muốn hụt bù yếu chủ tao muốn hai bù lì report muốn hai bù lì ta nó chỉ mà report kia hai tiền tụi bọn nè đỡ yếu tụi to so hết linh còn đó chỉ cú hết điều chỉ cú hết tự to chỉ cú hết linh một hai cho bù lì là hết tôi ôi không report chỉ ai cho bù lì hai tiền tụi bọn nè ở tôi là nó new This is in real life now. Yeah. Right? Yes. Yeah. Okay. Yeah. So cú hết linh cú hết mà chỉ tao tự lo and that's my dream guys. Wow, what a scary dream, but then it also helped figure out the murder, you know, and yes. You know, that's one of the things that I think sometimes some people don't really know about chắc cái ổn định thêm nhỏ spiritual world sometimes cho tôi là đã là sao có more justice là sao có more nhiều nữa especially tôi lần đây là nhỏ hồ lúc trước này là digital or always more có cái gì cái sẽ có quần nữa có tới mình là đâu là lúc family game more murder mystery nữa so thank you for telling us that story Rachel ít khó của tao hay ý là liên của báo hay tiệc khó non của tao happen like is there any case like that in reality but in my dream I dream like that you know I by ba cho sáng chút liền so I hope and I wish that you know lần chia tao tụ like if that's a real case you know có you know lần chia tao tụ tí nên tụ Yeah, I think sometimes you know wait to nhà nên ngồi chỉ nên là you một bảo tình mà giờ you mu barry solve your problems or your murders that you know let you find out there you will get cho nên em mà tốt nữa so I think if có một bảo tình là I think là thiệt tao mà you know lấy more resolve that a couple questions so we have a lot of questions thank you guys for asking so we're gonna go back to Cuckoo Mua. How do a person know when they are ready to be a shaman? How do a person know when they're ready to be a shaman? This is khó nói mà tiếp theo của hai anh đâu. So thầu gốc báo yêu hỏi ý là đi công mua mỏ hàng. Okay, this you don't want to be this person. Okay, ý khó yêu công bố số hàng thầu nè. Okay, like công bố số hàng
hay thì có uốn nén hoặc có tuổi đau có chơi nén giàu có more power they give you stuff okay like that and ít thôi theo thấu có bỏ đá hình okay Mhm. bỏ Mhm. đá nó có bị feel trời activity paranormal activity có experience lo tới giờ nu pepe nữa nè yeah you know that it's your time okay. Mhm. Yeah, I think a lot of people who've gone through it, you do feel very sensitive to the spirit world. Oh, And Rachel, Mhm. back to call a cuckoo call question nè nè. Mhm. So, ít con gì thì ta chỉ nó cho nắng chiếu lỡ ló nó mà lỡ ua cho có những nhúa xía nè, okay? Có Yeah, những nhúa xía giờ có more depression, even though you normally don't have depression, okay? And còn đấy có lúc chuyện đang cho kia có, okay? Yeah. Mhm. Yeah. Yeah. No, no, that's a good point. I hope that those who understand that either có một mong hoặc có cái nhớ xia, trong này có sở chỉ tàu có work to món nó hoặc các tu to có chấm nhiều. I've seen that, right? I've been through it myself. Where trong này có sáng qua là có work tàu vậy. Bây giờ có một con là tham màu có một con là màu mà trong này chỉ mua là chili, đó thì chỉ mua là chili trong này. It seems like chỉ lấy chỉ bỏ lấy work tàu anything vậy. So for those of you who are going through that, maybe look into it spiritually. The next question, and Tatina, we're going to go through back to the questions. Miley Lee got there. I keep dreaming of my mom doing Jingle Bell, and then I would jump in with her and start chanting with her as if I understand what I'm saying or I was saying. So, nu bao sure, hay tiền nu nia. One nén. one name thôi nè, and then more halun thôi one name chanting thôi nè. Khó có nó mà khó cụ chỉ bảo tránh sai có nhẹ bồi hơi tu nhẹ nắngแต่chỉ hơi thì có nhẹ gió nó chị lần nó tàu có nhẹ tàu bá có cho nó có cái nắng nhai thiệt nó chỉ ta lên đó hơi thì có nhẹ họ chỉ gió nó là it's a sign telling you to tell your mom that có gió chủ tàu cái bá là có nhẹ nè okay yeah. Good question. Amber Tao. So we're just going to go through the questions. Amber Tao Noatia, do shaman really have the ability to see into someone's infertility? So when they can't have any kids, can you see with reasons why? That's a tricky question, right? I do that. Cô cha tay cô ý tôi xài tiếng là những có những chị cô mua yêu cho nhà nén hoặc là mua cho khoa và lò đời những có dáng lò là chị yes là những sai cho khỏi cho tôi cho kỹ mình tôi mình nhọn đó which is cô ít tôi cô sai cho a lot of people, okay, a lot of couples. Every day. What are some of the reasons, Shia, that some people can't have kids? Yes, there are a lot of reasons. Okay, you chủ động sai individually, no,你只要係有用領導做出錯多。So mỗi hai個 reason mà nowadays tiếng này cho ít này cho nhiệt gì này mua mình nhỏ even though này nhưng简单就应该上呢要vì hai tiền này mua nắng ở này chỉ uống này liền nắng ở lúcก่อน okay 可能要khỏi phần đầu ở cụ cụ sai ở nước châu nó okay đó chúng ta lên đó có second reason okay chỉ do này cho nhà cho gì lo ý là đi cho bao cho giờ ở lời need something đó nên nè nên chỉ đó là lời chỉ bảo lời chỉ uống cho chị là thanh lọc của này cho tú chọn sai cho nó tú cho nhà này giờ có chỉ sống mua tàu mình nhỏ thiệt okay họ mới cho nó mà do vì hai tiền này tụ kinh này một trâu tây giả còn chỉ đấu chỉ hú okay thì nó này theo lý thinh sáng chỉ tàu mình nhỏ even though này tới cho mà cụ sai nó ít cho mà lợi tứ sáng lại lợi tứ qua kia tụi mình nhỏ là tất nhiên mà nữ ông nè. So we only know a lot of pregnancy nè chị the miscarriages yeah miscarriage nên là chị lỡ chỉ li thì what happened you know like lỡ sạp báo chị do thầu sai chị do một trâu cho họ thì nếu mỗi tu đi mẹ là chỉ mới tu đá cho nhỏ rồi con thân là nó cho có thể sống có chị do khi loa kho nánh kho ta chị mua tàu là yeah nó nè
Mm-hmm. Yeah. Okay. Wow, that's a good examples. Kuku Moa asked another question. Nuno she dreamt that a golden Buddha, a Buddha up in the sky, send me some golden powers. What's the meaning, good or bad? It's good. The có nó chỉ phía tao hay tiền nữa mua cho nắng thành xạ và lọ in ý khó chu nắng thành xạ lọ trong nữa ní hơi khó dùng sao. Okay, so it's good to dream of a golden Buddha giving you powers. Okay, that's good. Let me see here. Going back to the golden Buddha powers, how is it interpreted in the spiritual world? What kind of powers is that, or what does it help you? Okay, so do tiền nên bao số bỏ thành xạ bỏ Buddha nè, bỏ Buddha là một châu lại cho măng lo tới nó chỉ phiền đâu chỉ này hơn nên cho khoa thành xạ nên cho nắng thành xạ nên lý du thành xạ là lo thở có in thì thầy nó dạng black magic lo thở công voodoo lo ý nên cho giờ đi là cho con nắng to đấy có thể con nắng lo cho nên cho chú nó lo bỏ bơ lo tí thải. Okay. Yeah. Wow. Thank you. Panya Xiong no hatia. How come some people who died in a house can't leave that house? Is there a reason, or they just don't want to leave? Nếu mà bé có reason thì okay, depend on the whole situation. Đầu tiên sự mỗi cho mà cụ bà cho là tới ý cho và cho trẻ nó okay. Lỡ xìa ý cho chua lỡ xìa đỡ lỡ nó mà vì hạt tiền lỡ trong ship hành to lỡ cho nên or lịch to xìa nè. Okay. Chứ even though nữ ngon đến đấy lỡ nữ nhưng nữ tu so nhưng chừng attached to hotel the until nữ tu lú tu chua or lỡ chừng or nên nhón lỡ xìa lỡ cho cá lỡ xin chia mà lỡ mà mua okay. Giờ chỉ ta lên đỡ mấy chỗ mà lỡ chỉ xả movie hay là lỡ chỉ xả một nhỏ cho luôn tu ở những chính sáng tỏ cái lỡ chỉ xả knowledge hay là lỡ xỉa nè. Okay, nếu mua cho nó mà phiền tao lỡ hành nó như nên nhỏ trâu cho trẻ mua cho social nó. Okay. Mà lỡ chỉ nhẹ lại they will lỡ phò nè. Okay, they chỉ cú còn này nó nhỏ lỡ đúng trẻ. Okay. Như những người cho nó lỡ chỉ ý là lỡ chỉ bảo hay tiền lỡ to thì rồi lỡ tuần châu nữa chỉ lý nhưng câu to trong đời lỡ mà lý bài tu cho xia tỏ không màu chỉ lỡ những chi shipping nhỏ đỡ over and over. Okay, so there are a lot of reasons. Okay. Yeah, I do see that a lot of people who pass away, they stay inside the home for a while until their duplicate is released or somebody comes and balana. Let's see, is it Goti lo? Goti vala? Goti, okay. I was told Hmong people cannot donate blood but can receive blood. If we donate blood or any part of our body when we die, is it hard to be reborn? Is she right if this is true? Có thể so còn nó mà cụ thể những hai là it's really depend on lúc sự hậu thổ có mua do hạt tiền nó nhẹ xíu nó chỉ có mùi yêu vậy có những dụ mua khỏi ý là missing đó này nhở bây giờ liền giờ lời nhẹ dù mua pla mua lợ mua lúc trâu lử tu ấy vớt tàu dù khó consent hả. Okay, ấy dù tôi ya dù chỉ trong xía nó chỉ lử tía nó chỉ dù lo trong lên đó chỉ dù chắc cả dù chủ lử lưng lử tu là chỉ tu nên anh nữ tàu chạy có lúc lợi cho có tía thâu lo nữa nữ dù chủ tàu muốn nữ lúc lợi cho có tía tòn đấy get it. Đó chỉ là thì có những donation is like có những dòng xe mua cho lỡ xí nè. Okay, chỉ giờ có xỉa là lử tỉa có đi cho lên trà đi lỡ đi lá đi nhủ nữ hai nhà sông xứ. Okay, like nữ giới không cũng mong sông nó nè. That makes sense. Yeah. Let's see, Gina Vang.
Thank you, Shia. Gina Vengnoatia, how do we do it if our spouse wants our guides? Is it a test? What do I do? Could our guides leave us? Um, for your name, 自身自重呢，OK? Yes, có múa lợi của hay múa lợi chạy tàu, that's like my dad, okay? For example, cú yêu nữ ôn nắng ó, cú yêu tôi chỉ nắng chứ nắng lâu, okay? Tại vì nữ xịa chứ, thật cả nó nữ chúa cú ông cổ theo cú đàn rồi chứ, cho nắng lo cho cú đàn ôn đây vì cú đàn yêu tụt lo nhở. Okay, giờ lo cho nữ chơi cú đàn mò hàng chơi lỡ cú đàn chỉ cả uổng, okay, chơi cú đàn hiếm múa cho nắng nó xa cho cá chơi hai tia lỡ nú lỡ sải tàu túi sống nó chơi lỡ mà lo chơi ít ít hát là cú yêu cho nắng hiếm múa cho cú tù xin dở nhớ trong lo tế nữa, okay, ý chỗ nó chơi tôi yêu cú bao cho khoa chua lo nó tên lỡ này nhớ lo cho cú. Okay, so do hai tiếng do chỗ lon đời dù cha dù chế nó chỉ có chỉ sao có muốn chạy tàu nữa, ta chỉ do chỗ nâng phát tỷ lo chỉ chỗ nâng chia lo chỉ chỗ có dùng rồi có những tiền đời có cho có lỗ nó chỉ có những chạy tàu ý chỉ nâng lên nó okay của tương chí nó tụ lỡ mùa kia tụ sĩ phứ chăn phao va lúc cũ lợi từ ua chỉ tông đấy cơ gầu là cầu lúc xong lợi cho cá lấy là ua ý tôi nè nắng chỉ nắng đùa. Okay. So wow. That's good. Because sometimes the challenge is having a partner or itu yutukuya nichi agreenda yuna or nu tseng lo nu chinia or nu chipala you know you want to panyo jining or mo calling him or nenga. So I do see that sometimes it's hard or difficult for that. Okay, so for nhóm đời hay cho cái chính cầu ấy nhỏ lăng dài lo chỉ lăng dài nó okay. Nhưng này những bảo hay tiền này tụ chính cầu nó nữ chỉ nhà cho cái nắng nhái lo chỉ nữ chỉ sát thơ cô chỉ sát bá cô nó chỉ có những nhuận thông mó lên đời một liễu có những cho lý tôi nên nè nó lợi chỉ bố có to lên nè đó chỉ là những chỉ bố có trong thì chỉ sẽ có tụ chỉ tung cầu này nè bộ trong xía uốn năng lên lẫn cho có xứ. Okay, so vừa có nè nó uốn tàu chả cho họ tiệt con nén lợi sản xuất đi là lợi tàu uốn lợi li hao lử họ chắc có nó là chỉ cả uốn chỉ vừa tàu nhớ xí trong lên lợi xứ nè. Okay, cũng có cho couple lợi tu chỉ nè chỉ cả ba lợi which will result in a bad way to lợi tu chỉ theo. Okay. So yeah, nó nhà bỏ đây đàn nhà sẽ thiên kỳ. Yeah. Thank you. Anamoa asked, does it mean anything to have a dream of getting a reading done? Well, what new of feeling? Sẽ bởi do ít không cứ feeling là bad feeling xứ, tại vì mà nếu dùng bao số thì dùng một thọ nên sai nó mà nếu chỉ hay có tính mạnh in general, okay? It means that they shall go deeply, có ni khỏi answer đâu, tại vì có tao mình ask na, chỉ có nhớ sáng chút đi, chỉ có tụ đi này từ một thọ cái phá one day xứ. Yeah, that makes sense too. Thank you. Okay. Let's go down to the next question to C. Is it Silo Sevu? No altar or sifu yet, but to dream about helping someone I don't know, help with their child crossover, and then waking up feeling enlightened. What does that mean? Okay, so họ có của tế mấy mình cho con nên cũng bao số con nó chỉ xài tiền là nó có sợ quay thu niệm nén tranh lỡ mà có yếu tàu có yếu mua tài chu ở là một bá châu cho mi tú mi nhỏ đi con à. Okay, yeah. All right, and let's see. Anyone can see you as long. Okay, Lisa, anyone can see you, right? Or T, is it T or T? You as long as they master a master what? Đó của chị bỏ này, đó
Đâu đâu là cũng I đâu. know, I goes by really fast. So I just have to go back. So that's no, no. Whenever we have all these questions and comments, we have to move back. So Lisa Chongno are at around 6:36. Yeah. Had the anyone can I think it's see you as long as they're master, right? What does that mean? Thí đó, ý là lý thí dụ quanh nắng phải nhớ. Yeah. I think it's T, yeah. That's yeah, I'm still working on my mom, okay? Okay, Tom, yeah. As long as they're master, right? Lisa. Okay, yes. Okay. I got that question. So yes, do hạt thì có nhiều trong tu niệm nắng tư do là do ý tu sĩ phứ lỡ nó chị có thọ có lỡ nè nó chỉ có uốn nắng sẽ có bộ tranh nhân tạo. Nếu chính mua tăng. Okay. All right. Thank Next you. question. Next question. Okay. Lena Low. No, Hatia. What happens if you're a beginner and your sifu is a black veil and it blocks or send away your new guides? Oh, okay. Cụ hai mà cụ thở ra lúc gì cho nè thế gì là gì cho phong cho dư cho vì cho giao cho nên cho trả cho cứ cho tí lợn đông thì hậu đủ usually cho nén đông thì hậu đủ là sa chỉ tao cho khoa nó đông thì hậu đỡ. Okay. Usually sa chỉ tao cho khỏi tiền cho nén phát tiền là chỉ cho nén chia nó mà tiếp theo của chị nhầm hơn nén chia do nén phát tiền là cho nén lò nó mà nữ sợ nè giá nữ mới hay là nữ mua cho đông thì họ đủ nè. Okay, usually là start tàu lên đầu, so anyone who can do that can only mua là or tàu xứ tại vì mà over time do thì có tôi mua nè có gì là chỉ có là運動條後都係啦，冇散啦，其中一日你來係啲呢度冇入去中小，那嘅邊嗰嘅個特冇outside嘅個就能用作attach to 個啦。Yeah. So it's only temporary, yeah. Yeah, temporary. So. Good questions, guys. Okay, and then is it casual low, right? No, Hatia. Shia, how many students does a shaman master can have a year? Is there a reason to how many? Okay, with that, well, depend on the sẽ có hơi tu sĩ phứ ấy có cho chạy li trả xíu của cái này cho chân nè, do cụ anh ấy sĩ phứ cụ cha này của cụ tu thất tỷ lỡ nó mà này có chủ là chỉ cú có chủ tao mua bán này là chỉ no matter what cụ cut chỉ lấy hay có cut chỉ lấy cụ until con cho cụ nhau illusion nữa, okay, tính mình actually là có chuẩn cho cụ, so itu sĩ phứ nó nữ require ý dạy sợ tại vì cụ nó mà cụ cho student cụ require lên đó tại vì illusion nó cụ only tra chỉ lần thứ tỷ nó mà do lúc ý lý bé báo chí thế nào. Okay, lúc cho li up một cho lúc December lúc có liền là chỉ cụ chỉ tra là vì hai đứa có tra là trong li cho chú cho khoa là cho nó chú nó câu là okay, nếu trong li lúc li câu là có or anything do có xã tao khỏi trong có chủ bí khẩu lúc li bí là bây giờ. Okay, so yes cụ only tra ý lúc trong nó tra chỉ tu student, so okay, vậy cụ only tra tu student ý lúc lì nó cũng tra ý tu nhớ cho luôn nụ mùng cộng đầu xứ nè. Okay, so là khi tu li chi nè hiếu sợ rong nè. Okay, so that's me as a sư phụ. Okay, chắc ta lên là mấy cho sư phụ là cô mua là tuần cái nó nắng bây giờ thì chỉ cũ nó mà cũng chỉ mua cái nắng bây giờ chỉ hai này có tra chỉ hai của cha này và từ lúc ta ý cho ta master lo cũng chỉ mong cái năng cái giải cho ý tôi thứ tỷ thứ đó. Okay, giá chút số từ thứ tỷ của cha của mỗi ý lối nhà và real silver coin to bỏ là có chỉ số mua đã chung đã cổ đã phải đã chỉ số là nhiều nhỏ cho số là lúc ta năng ta giải thế của ý lối của những sở thì hậu cho lỡ có lỡ xí lúc thì hậu và của sở lỡ cho lỡ thơ rau lỡ thiên năng nó. Okay,
Oh wow. Okay. Yeah. Every seafood or every master is different, right? Yeah. To everybody. So That's cục bia chỉ lấy lử lăng lử tu vì hạt Mhm. ya còn đợi yo lỡ chỉ cục bia tao cú li trong nang so okay. Yes. Mm. All right, thank you. Share con có tế tôi chọn luôn đó. And then next is Lisa. Không know hạt ya. Is it true that some master they can't see your guides? Uh, it's somewhat true. Okay. Well, Mm-hmm. well, yeah, li ít cho khoa mà do hạt ya lợi có cho secret agents nè. Okay. Even though có từ ship phứ rồi lợi có chỉ show lợi từ khen cho có từ ship phứ bởi nhau. Mm-hmm. Okay, it's you who need to acknowledge them. Okay, so you có tiếng bảo hay có mua,แต่是嘛you có nói sư phụ họ chỉ bảo bỏ, họ chỉ bảo nó là nếu cứ chỉ họ tính mình nhá, nếu cho sai tao thì okay, you know what, it's nếu tao cho trái cho có cho con là to reveal nếu là to khen nè, nhá tao cho trái có chỉ chỉ là ở hậu lực, ấy họ có tiếng bao bao số có bảo nhưng chị có bảo cho có tục kinh vị này có cho secret agents okay so này cho lên đó nè Mm-hmm. so nhưng mua lên tới Mm-hmm. cho okay. Yes, that's like a very good question. Sometimes your master look ball, sometimes learn ball, but you know it Mm-hmm. depends. Yeah. Okay, so next question, Amber, Tonong Hatia, are we allowed to ask personal questions for Shia on here? So Shia, you can answer that if you want to. Yes. Well, personal question, it's really up to all of you guys. I mean, like, I prefer to chỉ sai nè cho tính mình nó cho số live nó vì hai tiền mua mua lử lăng lử từ or your sai tàu ấy là li you know li nó thế nào chèn này Mm-hmm. you muốn chuột chuột cho nên li question personal question là so nhớ là nên so okay. Mm-hmm. Yeah, and you know, just remember for everybody who's on here, I'm counting all the people that are live with us right now, and thank you again for Nisha the nông thia support project we inspire thia support share support call discussion no y'all. There's like 93 people in here, so just to let you guys know, if you want to ask personal question, yes, I agree with Shia. It's totally up to you, but just remember that when you ask these questions, especially if you're typing them, everybody can see them, yeah, and it's recorded onto broadcast live and Yes. on Yeah. Facebook. So yo, there come like your drinking no way one-on-one private okay. Bây giờ có nên nông privately nữa message you or message share. But if it's just general question, it's okay. So but if you say, you know what, cũng nông là cũng you chỉ mind ha để cho đâu bao là cho nó wrong, okay, then it's up to you, okay. Ước mà nhóm tự liên sẽ ước thả mà ý chỉ sao you know thua lo thả cho sau đó luôn nhớ hậu họ you know live no because ước bảo thì a lot of these questions are very personal and we're not here to you know expose people's lives, right? We're here to help people, no? So but thank you for asking the question. Cindy va có know hati are you Ning Chia or Ning Tu Chia? Me? Oh, cú mua cho đông thì hậu đu lia thiết đâu. So okay. Cái giờ Ning Chia là cái giờ so Ning Tu là Ning Chia, so are you the new or the old? Do mua hai chê cú more like cho new one. Tại vì mà cú yên mua cú yên lần you know lần dài cú giờ cú bỏ lại ít cho thêm ạ. Cho bỏ lại chút cả mù này. Yeah. Can you explain to us? Because I think a lot of people, like myself, you know, doesn't always understand like your Ning Chia or Ning Tu or what's the difference? Because I've heard that a lot. Yeah, Ning. Okay, so Ning cú nó mà yeah, okay. So Ning cú nó chị con chuan đầu sẽ là uốn Ning ấy là tua cái tôm bùa, right? Tua cái tôm bùa là nè nó actually là tông thì hậu đu thì hậu lia
OK đó là những người cho nên chia là đông thì họ đủ thì lia thì là nào hơn giờ đau em đông thì họ đủ thì lia thì là họ có dùng chùa có nông cho nên sẽ ô nè có ôn nên nó có chỉ cái chỉ búa rồi chỉ có chỉ nhất chắc chắn được ban động OK so phiền đâu cho chia cho là chỉ ban động thì nhất chắc chắn được cho là một đầu họ tới mình đầu xứ là chỉ cho chỉ cho chia là Mm-hmm. Mhm. Yes, I've been hearing that. Mhm. Thank you. That's a good question. Also, I just want to acknowledge like Pakuya Haino Hatia. Yes, not having a partner who is understanding. I'm in that boat. So, Shia, what do you say to like again to Yonning a you know, one thing and it doesn't matter which one, but let's say let the partner she understand or she but let more lots of how can we help them at least or because I know that it is pretty rough and tough to go through that. Yeah, Jean-Ly có nay Jean-Ly có nay chỉ sao anh nén mình like nay từ single nay chỉ sao chơi nay cho kỹ anh nén OK nay nhưng chỉ mua bằng sự ua lên nó OK nay nhưng nay lú lại nay có decision cái nay nhưng chia cho từ nên đầu control xứ còn nó mà cụ tao hay nó việc thì có giới tôi tí nên có giới tôi nhà trẻ có giới tôi tí nên là có mua tại mua tàu có khoản giao có những ô tàu nó có khử nhiều lọ quá chỉ OK so first chỉ có chủ nông có tục khen lên đầu OK chứ chỉ ta lên đầu OK giờ thì có những ô chỉ thâu là thế thế có chỉ sạp là có luôn nên giờ tôi nên đầu nên chỉ sạp sáu có giờ thì có ô chỉ nên trâu có OK nhiều mua mình tôi mình nhỏ nhiều chỉ sạp nhiều nên là giờ thì có ô chỉ tàu thế thế chẳng biển lý nó chỉ có ở trên hậu sát xanh chứ mà mỗi có ở đây sát xanh cho là một thế cho là một yêu ua yêu liền đó giờ thì chỉ mỗi tụ ba nè thế mỗi có ở đây sát xanh cho là một thế yêu mỗi mỗi thầu tư chế ở trên thế ở trên thọ cho con nên là chế hậu chế nhưng nhiều chủ sống thế mostly choคนเลยhọ yêu ba tàu nên cho nên chỉ bảo ba này tụ kinh thế nên chỉ mỗi nên ba này sự thế thì có hạt chơi có watch tàu thì có tàu trực tiếp thọ có dọc qua lại gọi là chỉ số watch có mỏ có sẽ để số cho số cho nó lại tàu nó cho lọt lử có khó mỏ là xứ còn nó chỉ hỏi giống gì chắc lời có chỉ là chỉ là chị Yeah, yeah, yeah. Another thing that Paku said, and I'm going to go back to Gina's question. They thought no otter, and she got pregnant, but now the partner then she get in trans or clean no otter, and then the guides are very sad. So even though nữ cha tàu lúc thang là chỉ mua từ là bán nữ, or chỉ mua từ partner là bán cái nữ cho guides là nữ là tu sửa là sad rồi. Yeah, that I will 起码都是不有八道，我到这个有做识到个有朋友是有都包的有么有包的有处理了这起码能上班的个有还的困难啊，你有做弄个还啊，你有做。gia của ở đây nè bé tu bé ba bé trẻ sẽ là chót tỏ nên lên gì nó sẽ thế khó có Yeah. what cái cái nó sẽ okay don't like it watch taoเลยya Yeah, no inyo hang on. And then thank you. Gina, how do we know if we're born with Ning or not? how do you know okay so cho tiếng này là you lo cho con nén mà chuyện nào của tôi khi có chuyện chuyện nhỏ ha so so cho đến ngày là yêu lo yêu choคนนั้นก็เลยจู้เลยจีล้อนะchị có mua có yêu bông hạ chị có mua mò hình nè OK có mua mò anh cháu có lâu nó là có yên chẳng mua chia mua gan mèo OK that's how you know and you won't know because you were baby you don't know but you have to ask your parents OK yeah and those are the people that you lo cho là cho name that's me Yep. OK Thank you.
Lisa, is it possible to dream about fighting in dream and getting hurt in reality too? Oh yes, 100%. Mm-hmm. Okay, a lot of time của anh em của một cởi tư sát tỏ một xin tỏ dùng đầu dùng tỏ lấy tiếc you sợ lỗi dùng bay đứng ta được không? Mm-hmm. Yeah. Don't try, yeah. À ha, ngay đó mà sự chuyện nào mà đồng tính Mm-hmm. khác vô lên nó. Mm-hmm. It's pretty scary. It's really possible, yeah. Hi, Lil Saint. Thank you for tuning in. Hi to you and your wife and your family in LA. All right. And then let's go to, um, is it Kia Muniz? What's the difference between a ghost and a spirit? Oh, okay. So a spirit, có nó mà có hai siêu siêu thế đá rồi. Yep. Mm-hmm. Okay. Yep. So Yep. tu spirit nó về với luôn mua tu siêu nữa. Thế luôn mình cảm cũng chỉ bảo là mỗi hai cháuแต่是mà tu siêu nó mà nữ yêu tu tí này nữ khó to nè, nữ tu soul nữ tu siêu nè. Okay. Đỡ nó chỉ cho tu spirit nè. Cho trong linh đỡ nó mà có chỉ cho có encounter cho là có chỉ cho trai okay. Giờ con trai là có chia sẻ nó chỉ cho mua empath chỉ cho mua lại tính mình chỉ có unless là có là chậu có mà có cho liền mua mỏ okay họ ít tu đá nó mà there are a lot of đá okay but in general đá sẽ chỉ cho con chỉ lại tay có những con chỉ có những bóng pli có những trai ha nếu mua khỏi là cho tao có tụ pin cho là okay so là mua more power okay a little bit more negative like a lot of energy okay họ tu siêu tu spirit sẽ chỉ này cho regular này tao kể around có chịu chẳng okay. That's a good question. Because sometimes I think my experience with ghosts and spirit is that the spirit not as strong as the ghost. Yeah. What are you? I don't know. For me, I can only speak for myself. What are you kind of like you're being things moving. Like it's kind of like spirit, but it's a little scarier. It doesn't feel to me spirit you have a ni ka ba lo ning ting you spirit mo ko in you welcoming up. Yeah. No mo ko zong chai tia. Oh yeah. What you did 新闻没有，因为有平常我watch样的那样，and yeah. So I think of like ghosts like that, and I think of spirits differently. So all right, Kalia, let me see, Kalia, no Hatia, what does it mean if you start hearing the drums and the flute blowing that they use at the funeral homes? Sorry, I don't know how to spell that in Mika. It's okay. It's okay. It's okay because but yeah, what does it mean? So nếu hai ta lời cho tiếng này là nó ban tròn cho vấn đề lợi dụng trả tha mình hai ta lời ta tờ mà lại trả tha mình theo lợi dụng lợi need to work niệm nên là giờ thì có một sai còn đó mà engineer nói rồi giờ có một sai lợi thì có những chuyện mua con nên nó chỉ có biết nó chỉ thay tao hai tia niệm nó có ý là lý có bóng play nè có bóng plane cho bây giờ và nếu relate cho cái funeral tên nữa nè okay chỉ có lấy một khu pli có lấy ôn ánh kho một cho có tưởng chu tê thọ lợi ôn ánh kho có tê rồi giờ thì có một sai là thì cái giờ có môn này là chị dạ that's a sign lại có giỏi hai thứ này này. Yeah, I think last time we walk on live, no, we had a few people that asked about that. Yeah, they asked, what if we hear the drums for the funeral or the flute or any Hmong instrument or traditional instrument? Yeah, thank you for asking. Let me see. So, okay, hold on. I just lost it. Going back. I lost it.
I think I have to go back just a little bit. Okay, so nung cho atia if có khói tu ning with Bajay, right? I lost Okay. it. Comment down đâu hàng ngày vô. Yeah, I'm back. I was just holding on to it. Okay. Okay, here goes. So if you use rock to call a person, what do they eat after? What do they eat after? Mm-hmm. You mean like okay, so to a I don't get it. I don't, Like who eat? Like the spirit or the um, that's a people? good question. Gajwa, Uh-huh. so I guess if some But people okay, use Rachel cũng là rock, đi hành ha. oh, Okay. yeah. So since có tu a tín hình tu cá cho nông chè nu chi nông có detail này yo. So Mm-hmm. yeah, there là chỉ bảo chế nó chè yo bảo chế muốn nia hết bài bài thải bài cổ tí dạng cầu lên nó okay là đã chi là những chuyện bảo chế tông theo lâu này yo, cho lâu là những hai lên là so ít cho là những chỉ bảo chế which when you know they like go encounter with something that go need to she go những nhiều she okay. Nhớ cho sáng chút đi chị đa những chị lấy nó đã chị li mà Mm-hmm. đa đi thầy có sẽ xí mà và nhớ cho sáng cái tự nó là chị if ít tu niệm nắng thì chị có sẽ chị you can still eat like you know other stuff like you nên chẳng you are a 我原来上no actually 认真我到那个有几少好开 you know you just don't use that animal to do the sacrifice you know Mm-hmm. Thank you. Paku no hatia. What if I have a feeling my master is not mine? He was helpful to me at first, but I feel like I'm lost and my kwa are not speaking to me. I'm a red veil, but was told I have a new and old name. có nó chạy ở lòng nóng sao So nu sa to tia nu tu sifu that shna jongli chi nu tu ya. And that at first the man that nu sifu panu hin or panu that she that shna nu feel like no loss on chi pao at ni mu sa tu. And nu chi pao te o cha nu cha kwa chin to nu thala. Cha kwa nang I'm assuming. And that she no nu ka vel ye yo lia and also nu yo ning chia tin ning ku. okay so with that cô thở ra lúc sinh là có chỗ you know con nén theo có sư phụ là theo okay khó nói mà cô it's really personal and you have to go học sát cho cô thả nó là I can talk to you but I'm really respectful to all the shamans no okay so cô yo chỉ hai đã chỉ năm đầu vì hai tia có mua có sư phụ giá này ý là có những chuyện nó ăn được mình nói nhở cái chỉ những tia cô yo suggest có anything nó là nhỏ ít khó và disrespectful okay so có message của ấy ước thả ấy mà của mà li bá ấy nó cho có thả xíu yo có ấy nó bán đâu mà chỉ bảo yo bá li trả kia okay từ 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 bắt ta comment lại này nhở yeah nó hai lý cơ in general sư của chưa hai cơ thì có tổ sư phụ nữa in general cũng chỉ đó tụ lợ hai tia share và cha của tu sư phụ tu mô của ôn nén là của dân đông thì hậu đủแต่是ว่าจะกูเพิ่งจนบอกชัวแต่กูอีกคนนั้นลองจีอันนี้ยอดจอดดาวหยอดแต่是กูตัวซีฟื้นหนึ่งหอชิต่อยาหนึ่งชิเป้าป้ากูเลยเนาะนะเจ้าขอน้อเนาะเจ้าเขาก็ยี่เป้าให้เจ้าก็มั่วอีหอว่าก็ตัวซีฟื้นเนาะหนึ่งชิหนึ่งป้าชิเต้าก็เนาะชิเต้าชายเจ้าก็อยู่ที่ลิมอนหนึ่งจอเจก็หายเจ้าซีฟื้นเจ้าซีฟื้นก็ยอดตัวป้ากูเจ้าตรงที่เขาดู我要能那自身之中，你要好上，但是古汉堡说保利诺，这就古用吃啊，一都是符合了八种古考完能吃啊天啊那有，so you can have like you know，我被都是符合，it's fine，okay？So ก็好 situation，那ก็ comment 那嘅，it means that maybe ก็能吃啊，一都是符合你咯。đời lo cho có chỗ nắng chia cho có you know Yeah, that makes a lot of sense. Sometimes I'm learning that also like it's a spiritual journey up. Sometimes you feel that your master is works for you, just like itu regular teacher counselor, therapist. Yeah. So I'm a social worker by day, but
sometimes we feel like the therapist, a counselor, you know, or teacher, that a lot of skills, a lot of knowledge. Yeah. But later on, we might learn that our learning style or some of the things that we learn, we outgrow the Yeah. seafood, we don't match. Yeah. Yeah. So Yeah. I learned that a lot with being a therapist too, or being a counselor for people, is that after maybe a year or two, or maybe after a few months, Mm-hmm. ik student like you know, regular individual, you know, you know, I feel that I might be better with working with this kind of person, or working with maybe a male, you know, or Mm-hmm. older or younger, or maybe another person, you know. Mm-hmm. And it's not personal, como sa la chiyo personal, but Mm-hmm. it's really important that you continue your journey. I think even if Yeah. you master the whole time, because I used to think that you need to stick with one master the whole time, or the one Mm-hmm. seafood, but sometimes you might need like two or three, you might change, you know. Yes. Yes. So I think that's important for people to know. Yeah, but ít khó cũng chỉ khó luôn nè. Mm-hmm, Nếu mà thứ tỷ nó ok, cũng consider cũng như thứ tỷ trong hàng ó. mm-hmm, mm-hmm, So cũng with cũng cho thứ tỷ á, cũngยัง highly expect the same, ok. Nên有nhiều mua về cho ship to ship lo lo ba cho nên là cái for example, có mấy thứ ship và nông thì hậu đu ít tu nông thì hậu lia tu đỡ tu đa bây giờ for Buddha đa như for nắng thiên sạch. Okay, you có một plo trên nắng ấy có plo tu có thất thâu tu sư phụ nữ yên ba tao ấy có lãnh chế tu chú chú try to just saw what your sư phụ mua tăng mạnh nó okay. So you for example you just saw the like you know sư phụ nó bút sao lên cao ấy phát tỷ ở nhà ấy cụ tu sư phụ tao nó đừng hại nó đừng trong nó cho coi you know anything that they say you know ít tu your bỏ tới ya ít tu your bát tới ya okay just keep it to yourself okay không có yêu tu thứ tỷ hoặc có yêu tao mua ở cái tu sư phụ đó so far nó so far mà cú yêu cho ấy cú yêu thôi sư phụ ấy yêu thì cú cho thế tỷ lớn mua nén thành sa thì cú yêu chỉ cảm cho so okay vì thì cú chỉ specialize in conduct này nhở okay thì cú thêm mà liền thì yên nên mua nén thành sa nó chỉ nên yên nên nhiều tiền chỉ nên mà liền chia đôi ít thôi sư phụ ấy lột bá cho nên khó sai đạo sư nó nè okay thì chỉ đoan đó nó chỉ anything you yên you mua cho đủ cho đâu thế chỗ lia chị lỡ mua bé trên là chị dùng một chú kêu ok sư ok chỗ những tàu xí mà như này hơi thôi nó chỉ cho là kiện nó tàu nữa nó chị try so or có một tấm mạng sư. I totally agree with that. Thank you, Shia. I think that's one thing too that maybe a lot of people haven't really understand, or maybe have been there, is etiquette. Y'all, lolo etiquette mà y'all có respect na. Hạt địa y'all có một số thứ seafood thứ lo, you know, có some other tool or compare y'all, because everybody's different. Everybody has their own specialty, just like a regular job, y'all. Everybody have their own meaning and colors, and everybody sees sometimes very different things. In the beginning of broadcast, video, there's no promises, there's no guarantees. Biết cho sai tờ li biết cho guys kia bé kia right tờ li biết bỏ xứ linh đầu, you know, we don't your chỉ your nia or có chỉ your nia, we don't do that, because again, you know, I know that's thật gì đâu cho seafood or cho bên nhà đấy chỉ nên your nia you know, because we know that there are different people who use and have different things, right? Yeah, the reason is là mà that's the requirement for the name, but like cú chó là mà chi ni, okay. So phần đấy là cú so yeah. Thank you. So I have Cindy Vang here. No, Hatia, I had a dream that a snake bit me. Does that mean that I'll be getting pregnant soon? The elders believe that is the case, but is that true? Do you, Shaman, believe that is true? Okay, so thì có nó bao số li coi nam mê nó okay có song chỉ tạm okay nam mê nó chị nó cho tốn cho kỹ okay yes you sai tao để you mua mình nhỏ là chỉ tới rồi giờ thì chỉ yếu là tới rồi thấy tôi nên you bảo này mua okay
chỉ ta lên tới giờ thì giờ cho ná con bao suối tụi ná nó lo rồi á, ok, anh lo tổ con nó chỉ này tính mạnh xứ, ok, yeah, Oh, that's good to know. Small snake mean pregnancy or baby, somebody having a baby, but if it's a big snake, it means problem. Okay, yeah, yeah, that's pretty scary. All right. Let's see. Okay, is in go tilo đi. go ti. No hadia. Can a person with a disability who can't talk become a shaman? Yes, yes, Gotti, yes, you know. So, I told you to, and you know, so you don't worry about that, okay? And yes, he will become a shaman, okay? In his own, pace, okay? So, cũng mua của im bao ở bên tu lợ không mua chỉ bảo kệ, đó là lợ bảo they will become a shaman, okay? It's just that lỡ chừng chia tao tao ý tu hiểu lo phá tàu lỡ thế xứ, okay? So cũng bảo cho nó mới cho lỡ cho hai lù, okay? Lỡ cho chỉ lỡ hai lù chỉ cho mình nó chỉ nó thật chỉ nó chưa có thỏa chỉ là đi lỡ tụm lại sạch xa này nhở, giờ lỡ hai có những chỉ cho tao tao đó chỉ lỡ do ít tôi chỉ nánh tôi nén nánh và mua cho cơ thiệt nó nè, okay. Good question. That's actually I've seen that, heard that the moi cho ning a more disability either low thọ chỉ của cho hai là sai số là gì, the shi lan jay cho cái lo hai lu chỉ cho mình na lo still have the gifts of all. Yes. So or gifts to do pretty much a lot of things. So all right, Vicky, my youngest sister keeps experiencing paranormal activities. It would bother her every day when she's alone. She's had her name changed and hand tied, but still messes with her whether she's sleeping or awake. What else can she do, and what could it be? Có từ sister nữa có nữ mua sáng trước nữ mua cho kỹ nữ nhai nữ theo lý trong này có giới thôi tí này ngày nữ bài cho là chỉ nữ mua ý à đã chỉ ở đã qua xưa ở chỉ mua sáng sáng nữ nhai là chuột chuột á thì nét khó ý nó cho ó tôi nè nữ lông bê li có sẽ chỉ những ok thiên mà ok nó chả thâu được khó hay tiệt other lo lùi tiệt other than nữ nó hậu trả tế và that's impossible. Okay, nên đỡ nó sẽ nói okay hồi hồi giờ thì tiếp qua lấy con thằng bé coi ấy chẳng trong coi gì mình không mua nè, okay, yeah. All right, thank you. Amber Tao Nohatia, Shia, do you know if I have any blockage to have kids? I have regular cycles every month, and this is a personal question. So if you're asking, then we're gonna, yeah, if it's okay, since you write it, we're gonna answer. If not, then it's up to Shia to answer these questions. So Shia, do you know if I have any blockage to have kids? I have regular cycles every month, but I want to know if I'll be able to have any kids. We've been trying for 2 years. Vicky lo. Amber. Họ có nó mà cụ tao sai nó có tụ husband này đại đua, so message me cụ theo lý nếu chỉ hơi con general question đã cụ yêu clear tao này nếu do cụ tao sai chỉ cụ lúc tới ai so so message cụ trong the leader, okay. Thank you for that. Let me see. Can you tell us symptoms of having Kwaneng? So again, có ở cha có thể bảo hạt thì có mua có stress hay có mua anxiety, okay. Thế chúng ta lên đầu có mua game không bỏ cha lo những chỉ tiết chỉ tụ chỉ dùng lên mua đó tờ những chỉ bỏ các cái mỏ lên thao mua cho có bỏ đá hoặc bỏ sữa like tua đá mua xin đầu xin tua lo là một cho có nè nó
nó cho có cái môn nông tàu nên ngồi có chút chia nè có môn đánh có môn nó là có pin chân chạy có pin chỉ trắng họ có số tên nó chỉ cho tan cho nó chỉ có chủ tàu consider as có môn đánh nữa okay. Wow. Okay. Thank you. Okay, so is it Samoa Chang? Sholun Damong. Okay, so I'm gonna try to read it, but if I can't, then Shilu can help me read it. So Hold on, there's a lot of comments. so Natia, Gumbo Shwa morning Lokheto Gutia in the future, you're more equaling low your jaw law, but jaw what? But jaw how do you say it? But what do you say? But so long though you're different because it's both in English and more. Samoa Chang phải không? Yeah. Yes. Okay, so你show the question phải không? Okay, cũng bao số mua nên lọc kia cho cụ tia in the future, you mua ý cho con nên lỡ you cho lo, but cho lỡ cho lo lỡ you're different, cho con nên ta shi ta shi nó bộ mua tranh họ. Okay, ta mua tranh nó okay, của tế có li nó cho của con bao số lỡ hai li có chỉ cho của lỡ hai tiền nên chia ta shi nó nào mà. Okay. So nếu giờ vì hai tiền sáng chụp lên lo chỉ bút chỉ nó chia cho bài cho mù cho một của cho một tầng lúc gì đợi tường chu ninh đợi lợi xứ mà okay cho có bao số lý con nó chỉ cho của do ít tô thì cho chống lăng chúng tôi nó nhớ cho luôn để tế nó tá tỏ mua cho con nên và sợ nó co. Okay. All right, thank you. I know. I'm just going through some of them. See, if I jingle on my own, I keep crying and my guides won't talk to me. What does that mean? If you jingle on your own and có chụp hình ảnh là qua, make sure hay có đủ single nó là chỉ ít tôi tin nên anh có feel attached to có giả lý có lúc có chuồn ở tôi thử con cho cậu tôi hay có chụp khoa nó okay giờ này một ngày anh này chỉ bên có qua sẽ đầu tiên ý này chụp hình ảnh trong xe tháo anh lúc qua xí lọ nó chỉ phèn đâu nữa hơn là tôi xe việt tiệt là chỉ mua tôi hay lúc tháo là lúc đào lúc sau okay. Okay. Penny Yang, no, Hatia. Is it wrong to move up too fast in your journey? Is it wrong to move too fast in your journey? Okay, so I told I had this one friend. Yes, she but then yes. Yes, we kind of talk about that. I told her to not move too fast in her journey. That is not good, okay? Really good question, okay? It's bad for you to move too fast. For example, go for Jalo Ta Yi Shou No Suna. For half a year, say go to she sa Jalo Ta O na. And within 1 year you want to master your altar, it's really bad, okay? Go to hai ning o ning chia ning a chi na. They will say the same. Hành cơ là có chủ tàu ý lú thanh nên có chữ ý lú hiểu nữa còn nó mà có sai chấp lời và có yếu thế hay yếu ủ tàu nữa okay vì lý giá ít cho lời chỉ kia có nữa okay tại vì nó của nó sẽ lú là sự lý đó của kia này số lần số tuổi tiền do nên ôn này này xã trả than sai còn này ôi tàu ít sư phụ mà nay trâu tấn mình nay trâu nay chỗ sỉnh là hành nữa thiếu nữ nhá liền okay that's why nay ôn nay chỉ hai lần tư theo tiền nay má mà sĩ nay lúc sẽ học nếu trong lý à đi đắt tiền nếu má mà lo xứ có hiểu lý chỉ trong nó trồng ra có hiểu lý chỉ mua tấn mình có hiểu lý có chỗ sỉnh nữa có theo má mà uổng mù nè okay thì xử lý hay thì có cần đợi nó do hay thì lâu chụp bút có cỡ xa hông xí nè hay có mua xa khó sỉnh xí nè đó chỉ có hay thì của xã ua có tao cổ hông nè của xã
cầu có chua cầu ta chị có sẽ có bộ kinh bộ liên lợi xứ giờ thì có những cái kinh hành lý lỡ nó chị có ô ta chị yêu cầu ta chị yêu xa yêu lúc lứ hành hành thiết nó xứng mà okay so it's not good I don't recommend okay ý lú than nánh nó đó ô nó to mình chơi thật được thật thì nè cũng nó không nhỏ lên này so wait bữa ta của hai chàng này của chính do là oh my gosh I know I just lost it too. Okay so có mình point chị hiểu chị thấu mô too fast mà Right. Okay có nó trà có lúc than nánh cho xong nó là chị hành có chủ tao tỏ lý ó xong cho bé lúc xong okay chị có mà lý trà có lúc tha ó là chị có chủ tao tỏ lý ý ó xong bé xong tê chị có mà trà có tha bé okay yeah Thank you. That makes sense. I wouldn't move too fast. Gosh, hello, no, Hatia. But Shia, I'm not sick, then what? I still have my guides. cá sấu lau hay giá Hatia, Nuchi mo, that she, Nuchi mo, your guides, not your spiritual guides, New York cha I think I'm not sure. She said, but I'm not sick, then what? I still have my guides. So let's say you more that you put more your spiritual guides on lo. cho còn New York khôi ra hơn nè New York khôi ra chỉ ôi you mò là ôi you là ôi you coco chiết so nếu mua tánh mình you mua cái lú you know like cái lú cái cho tánh đó All right. Sing King said, I had a dream of fighting in my dream. I woke up fighting with my wife. It was my wife. Oh, all right. Sometimes that happens. Let me see. Can you tell us? Can you tell us the symptoms of having koneng at the beginning, right before the awakening? Okay, so mỗi cho mà lời chỉ sĩ hận lời chỉ thấy là lúc sĩ hận nè, đó là trong lý cũ nè, okay, có họ question có chỉ trâu cũ kia nè, của mà kia có nè, okay, so lử lăng lử tú nó mà lời giáo, đó là có họ question có the that movement before có有cha tha kia nè. Giờ thì có tồn tại đấy hả? Ấy có dọc qua là tiếng lò năm tao ấy lại really need you know you to become a shaman. Yeah. Có mỏ sợ theo có mỏ tàu vô vô chúa nè. Okay. Cho gì hậu đen nó là cho gì lon trà. Okay. Một cô là chỉ bỏ đá chỉ là mỏ pain medication nó là chỉ dùng. Chỉ có chỉ li ô cú nọ. Okay. Chỉ dùng tổ nó chỉ tao mỏ. Thầu con nén là ô là mà chỉ mua nhà đã chỉ bá tàu con này nè chỉ là sát chân hay bá kia tàu con lúc sáng đó ok chỉ mua kia có đại sát chân cho lọt chế cho hậu tân cho chị dùng kia chị lần kia là chị ok của anh nén nè chị trả kia tha sự that's mine ok that's how của chị li ôn nén kia ok của những chị tao một sai liệu nhớ chị tay của kia lên đợi chị oh wow yeah like lời tiệt hồ kia tôi hiểu gì nó tôi hiểu gì tiệt you nếu muốn nén nhiều chủ tao qua còn nên lần kia chỉ trong kia chỉ cũng nó kia tao mò for 24 hours and I couldn't eat anything I couldn't drink I couldn't eat anything một doctor chỉ bỏ actually lo chỉ cũng lo no của chỉ tay là của cho cá nó của kia chỉ của tao phụ chỉ cho cá nó kia nữa okay chị thầu của hậu cho sát sinh tăng cho ấy của lần kia thì ok nó của bao thì của muốn nên lo của mà li lành mà li tăng mà li tiền này lo chị của xong kia right away okay chị the next day chị của bài ôn anh sao wow that's fast yes so yeah chị có chị là kỹ hay có trong lý cũ nó chị yes good luck with có họ last minute yeah
Sometimes last minute, sometimes the month and day. It just all depends. Yeah. Mm-hmm. Gina Vang Hatia, I had a dream I fought a bunzong in my dream and she was laughing. She was evil laughing and ran away. I woke up and I still heard her evil laugh. So it is Well, common when you have a dream that you 聽到那bunzong and then and you wake up and you still hear them. Is that common? Is that sometimes happen that way? that's really common. Họ có chị yêu chỗ có yêu niệm nên có trong này có chị nè nhỏ okay. Chị yes nhiều những mua cho nên trong này có là thả yêu so some try yeah that's really common. Có những chị tao chọn try kia nên nè okay. So yeah giá trị có sẽ chỉ can là có một bên chuẩn đầu tổ bên giá lớn là để chỉ có chế và chế chế bỏ trên okay. Okay, thank you. Go Zhonglao Vahatia. Hello, I always enjoy watching you guys. Thank you. Thank you for everybody and you for watching us. Yeah, we definitely like to host y'all videos because we like to answer a lot of your questions and help everyone. Let's see. She had another question. Okay, so I'm trying to go through as many as I can. So Tatina, we're only going to have a 2-hour limit. So we just try to answer as many as we can. And I'm going to try to go through, and I kind of lost my way. Okay. Okay. Yeah. So I'm back on track. So let me go with Gojong no Hatia. Does that happen to everyone awakening shaman? Does that happen all the time? The same process, or what the? No. That's why I said từ one bên là nông chỉ do照顾 okay the last minute you bảo hay từ you muốn nén okay đó là mỗi chỗ mà nên tự nhiên mua nên những bảo hay từ nên những muốn nén là này okay it's just that you don't có chỉ tao xả hay từ có ua yet you know đó là mà cú trong linh lợi chỉ tao xài tiền nên trong linh lợi theo okay everybody is different mỗi chỗ là bảo kia từ là muốn nén sao they want to do it okay they have the urge to like find a seafood and they like I'm ready I want to do it you know go for it chị là ua số okay chọn đấu nó chị phải đâu là chỉ chua mua mò là chỉ mấy chỗ mà lợi thì oh yeah good like even though I know but I still want to wait until you know the last minute and then chọn nó chị vô chọn này mò chết khó mà yon chân chạy ta nên mà đi sợ Thank you. Paula, between the old or new style of shaman, would you say one has a different higher power? Some people say the older shaman one has a stronger impact in healing. The new one doesn't have an impact or a deeper level. I've heard that. We know that she compare and so what are your thoughts about that? Because that's a very new discussion right now. A lot of people are saying new things about that. Khả năng mà cú thở ra lúc chân ra lúc chỉ cho chúa lên cho tôi okay đầu cú kia cú tôi khen sư cú mua ở họ okay cho nhau hai tia cho cú mua cho đủ là cú chỉ tôi chưa tôi chủ sư cause cú yên restart cho họ cái chia hai tia yêu cho mua chia cho một tình gì sử dụng okay cho một sacrifice nào okay so nhớ trong đời cho những ngày nó bị chỉ số mới cho là compare cố gắng bảo hay thì a lot of people have been comparing okay especially bé chọn mình nhom mong sư okay thì chỉ nên chọn trong nè chút chúa ya chú nên tàu chút chúa ya chú lử lưng lử tụ tàu nữ chơi có chỉ chơi nữ chỉ chơi so chính với tôi tí nên tôi dọn mua cho trái tôi cụ thứ hai ta li nữa okay a lot of people lợi nhận cho cụ thả because the way how I think is different and the way how cụ kia nó như different như chỉ cụ thoát từ đó là chỉ cụ là hai số nếu như mua trứng nữa nhớ cho sáng cho play nữa okay mỗi cho tí nên lợi yêu lò nữa chỉ lợi yêu lò do hai tiền lượng ca tàu lú có power to là uế tôi chỉ nâng yon nâng tông thì hậu đủ or yon nâng cố lợi yêu lò lợi ua
and it depends sẽ lỡ cho cũng cho mong lỡ yêu lỡ yêu lỡ khó bị cho lần xứ ok chỉ trâu lỡ tiền đỡ lỡ yêu chủ khó có ta cho nên ở lỡ tiền đỡ lỡ khó xứ nó ok như chúng ta xài tiền lần từ mua cho cha lần từ mỗi chỗ để rồi lỡ mua cho hàngแต่是mà nó lỡ yêu lỡ từ chính ca khó khó cho lỡ khó nên trong tàu này nhở ok giờ rồi lỡ bốc bỏ lỡ kho chỉ tan giống nè ok lỡ only kho cho tí nên no you know like me at the moment nè ok trên nơi theo lịch bỏ tàu hay tiệt cho nên cố liên liên bé cho nhà cho gì cho bơ cho giờ lỡ bán nên chống đúa nó mà nhở ok giờ lỡ uốn nên lỡ hai no giờ lỡ uốn đâu giả đua nếu chúng ta xài thì có uốn đâu giả có muốn chú thiệt giờ chúng ta lên đầu cho nên chia lịch cũ nữa giờ cũ bỏ lúc họ mua bỏ kỹ rồi xong giờ cũ bỏ men cho sáng cho biết chúng ta xài thì cũng muốn chú cha cho cố thiệt cú cho cú bỏ mà cú bao thì chỉ cho xài thì cú有窝到做错拎错度头股高扎高跳了股仲有拖咗話兩no you know 當時候都一就能高兩貼肉 OK 一頭股切到就能切嘅股應有拖就能高 you know 你中領導 so 俾 we should never compare because you know like 俾用谁个属 auto engineer 了个属 auto doctor 是吗 okay so 女生领导是 why don't we want all of them you know to make you know 俾路能蒙no 中多好过 right that makes a lot of sense thank you Shona no hatia can you explain how to pray to 年够is it 婚姻if you want to have a baby Oh yeah. Well, to cú nữa, okay. Họ nói cho yêu cú as a chef lâu sư lười lắm lười tôi cú hơi lười tôi sư với cú chỉ bảo nữa, okay. Tại vì đầu cú tôi khen yêu cú khen này thỏ nữa mà it's really easy, okay. But nên yêu chủ tôi xí nên lúc xí cái tia là thỏ, tại vì yêu tiền nên chơi mình tôi mình nhỏ, chỉ yêu tiền nên in thỏ thế nào nên chủ cho của tôi nên tôi chỉ nữa cho họ nếu tụi yo cho cá mình nhỏ này nè nên chủ cho tụi tao lột bền cho nên nhớ trong đợt họ chơi đợt mà nên hay tao ở cái rồi cho nhà chị lớn trong chơi của ba nhưng mua you know chống tù là cô mua tàu mi tố mi nhỏ nên nó của bỏ là bỏ mi rồi nè ok lỡ from what I told them cô chỉ ít cho chọn tờ nữa ok cô chỉ cho chọn tờ vậy cô muốn cô cho niệm câu có dáng cho đây có một số số tha cho lần thua cho ta thì cô thọ ta ok thì cô muốn cho xá chọn tờ lần đi thì cô xa cho lợi ok cô xa cho lợi thì một cho lỡ nó thì lợi khí thì lợi tụ chỉ thế lợi là nhớ giàu thọ châu nữa thì nhớ học trẻ thì mới lúc mình nhỏ you know lớn đỡ chứ là tròn đỡ nó chị tôi chỉ lỡ thế tôi niệm lỡ chị thật chị ô nó niệm có gì đó sao tôi cho nhưng theo sáng đầu nó tua cho có ước thọ cho con niệm có danh tôi sẽ đó sẽ rong lên niệm được ấy số lên số tú của do của cái chữ là tại dù tôi hay nên tôi hay nên bây giờ nè thì của tôi husband nhớ sót thì của you know share khi đó nữa chữ tao hại chữ do ấy cố nè chữ chờ mi tố mi nhỏ họ chỉ mua mi tố mi nhỏ lọt bữa để chờ mua là chỉ tự nhiên mua là tới chỉ sạch chờ gì sạch tao còn những câu có dáng có tròn chút tốn chút kìm thì đó mình hù là cho còn mà nó ta kỳ một chờ là có mua là cho bữa yo lưu yo tu yo sai yo xiu nè chỉ yo thọ lấy khỏi dùng chờ tại vì thọ có thọ nếu chỉ on được của ok it's not matter on của cho nhất chắc chắn đợi của thọ nè what matter is from your heart ok so yeah nếu mà chúng tôi là couple là tao mình nhỏ mà that's good thank you. Lena, lo no hatia, what happens when you begin your journey and because your sifu only do the old name
Your Sifu won't bring you your new guides or allow them, but only old ones because he or she says he or she don't understand the new name. I've seen Okay. that. Mm-hmm. Same with earlier của tao hai nó okay. So giờ Mm-hmm. thì có tu sư phụ nữa chỉ tao tao hai trong nửa tia sư phụ nó của mua cho nó của yên bóng bao số lên nó chỉ đợi có sa chỉ có dụng kia có sa cái nó nâng cố cho cổ sư của yo chẳng yo ấy yo có thể tỷ chẳng yo nó cóแต่是của tao muốn chia đôi ít tuổi nó nửa yo lon ba của cho kia nắng chia nó nè xem mà okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Thank you. And then thank you for those questions. Jason Tao no hatia. Any tips on how to communicate better with your guides? Yeah, okay, so yeah, the name sa communicate cho nên cho guys in a better, okay. Nên yo chủ động chia tôi tin nên em chỉ nên quan nên nè, okay. Theo tôi nên đâu nữ nên qua mà nữ trong liệt là you trust them, right? When you trust them, chị có chỗ khả năng là trust chị qua tàu nữa. I have many people that lỡ tôi là của trẻ, tiêu lỡ tôi của trẻ thì lỡ tôi của chỉ là quan năng á, ít cho lỡ của qua ý sau ở sau rồi thì ý chỉ tao tao rồi thì ở tao chị after lỡ chỉ nắng ta chị bà trẻ chị they dream a lot and they know how to communicate with their guys like lỡ chỉ là chứ lỡ của nó ấy của giống khả năng là hai nó của có hay là hai nó you know it's really amazing you know but for now that nên chỉ nhớ dây của okay so I recommend if you trust any nền nắng từ or usually do chỗ sư phụ là do chỉ là chỗ H tông sư tông cho sư phụ nó để cho lợi có chỉ có một lợi thọ lợi chỉ ý là lý lợi watch tao cho có okay so có một cho tới tôi sư phụ có trust nè you know by nếu muốn nữa thì hậu cho con đông là gì you know mỗi con giờ nắng nà có chỉ okay chị muốn có giàu ổn nắng nè okay chị unguarantee okay có chỉ sẽ communicate lo có những nhiều like communicate cho có chỗ con này họ đó là do là chị có chỉ nhớ sẽ có chỉ bảo lý nó chị meditation okay meditation is the best okay nên nói sức đi. Thank you. Ta chính đạo ai cú là bên nhà thọ cho lu no cái show hạt tiệt if reincarnation is true and each time we reincarnate we have different faces. When we die, do we have a physical form that we return to, or do we have no face and feature like a shadow? Okay, that's really good question. That chỉ số muốn know. Okay, so quyết định kind of bia của nó, nhớ đến này follow thâu ló để xin này cho chiếu nên xin cho cá lo xin nên đợi dọc. Bây giờ nên nhớ nè, thâu có yêu rồi ôn nên yes. Có mua lũ chuyện đang chú ở trở lên genetic nhớ họ giác chắn nó có tôi là có tuần chú nữ chẳng chỉ tao một thơ thư nè okay nữ chẳng nhớ có lũ chuyện đang chú ở quân đây có tuần ở thế sao đó sĩ thầu tư có là thầu bé chấn đu mù là nè okay lời thì có thầu cho mò okay đợi tôi trái tuần khi mù là chị có cho cái có từ original soul okay for example ấy cho là chỉ bù like they're not chubby on the other side but là yêu lo là tao lúc like body cho chubby so là only chubby to you know da chén dáng chén kia bé chén thầu bé chén một cho ấy cho xin đô ốc nè okay cho ấy chân đô xé rau nè then you are back to your original pretty and handsome self. Okay so each time you never reincarnate you always wanting to okay yeah Oh wow, very interesting. All right, so we're coming to an end, so remember you guys, we only have like 10-12 minutes left, so I'm gonna try to cover a few more questions here. Or share so Shia, I have questions. What does it mean if your dream an old lady tell you that your name got tied, and if your master doesn't want to help you, then
tell you if they do want to help you. So I'm not really sure, but what does it mean if you dream of an old lady telling you that your name got tied, key, right? Maki, and your master doesn't want to help you, then tell you they want to help you. Okay, so one really, really, good example, yêu họ con nào, okay? Yêu họ nên mua đồ xí phứ nào, okay? Ở đây lúc xưa nên nhà trao là, okay? No matter what, thầu nên thọ ý lo nên ba ý, thọ ó lo nên ba ó, bởi hiểu. Okay, thầu nên quay thông báo sổ trong con. Never doubt your xí phứ, okay? That's the first person that you will tell and ask, yêu có đồ xí phứ nào, okay? Do thì có khi ta em chỉ cho xã bá coi này thì thế có là do bao số sao cho nhau share, Lý nó là chị yes you will have a second thought, okay? Đó chỉ hơi thì nữa thì trong lý con nó cũ mà lý sai của mà chua nó chị có tao tỏ nữa khó answer, đó chỉ của khó của your answer cho con từ sister. You should be careful because your bao số trong cô phình đâu yo sát cù nè, cho khoa cù nè, lỡ đa co sao, ok? Lỡ đa co có mua lông xía, xa chỉ trong cho có tổ sư phứ lọ cũng mua nè, ok? Lỡ tiền lỡ yếu bá co nè, yếu giá, có thể chỉ bỏ lỡ số nâng nó này, ok? Lỡ yếu đa sát tổ sư này, so yếu con bao số tiền lỡ có chỗ con nâng mà kia sư phứ chỉ xa bá co lỡ mà bá co thầu có cho lù hay là trên cái bác của nó chỉ có trực tiếp có từ xí phứ chỉ có ta kia sao có nhỏ có mà lợi more control sao, okay, yeah, so be careful mà know the trick, okay. Yeah. Thank you. Share, if you don't see ghosts in the beginning, when you finally become a shaman, will you be seeing them? Kokoma, it's really depend, okay? It really depend on individually. Cú your hashtag tia en your song linh đầu ta lý mỗi cho lỡ bỏ cho thầu lỡ ôn nín lỡ họ chỉ bỏ lỡ họ chỉ bỏ chỉ nó chỉ lỡ tôi tấu trong nhớ lỡ đó chỉ lỡ cha lỡ lúa tha nó chỉ lỡ cho cá bỏ hàng số nếu như mua tên tu you are at rest. Có những nhiều chuyện nó chỉ bỏ cái tao trong nhỏ, thâu lợi chỉ có cho cá uống hàng mới cho lợi chỉ bỏ thâu lợi nhiều bí uống nấy họ tới chỉ lợi uống nấy ta lợi bỏ hàng nè lợi chỉ li trai thâu còn trai lợi cũng mua kia so còn nó chỉ cũng hai tao tiền này nhiều trong nên lợi cho số tuổi everyone's different. Yes, thank you. Kukumua asks again another question. I was confirmed that I'm gifted, but my bridge is black and white. What does the color of the bridge symbolize or mean? Black and white? Black do chỉ sang chỉ giống, okay. White white do nắng phát tỷ sớm mà, okay. Or like nắng bữa sáng nắng có depend on the sẽ có tổ sư phứ nửa bỏ có chỗ nắng nhau là chả sẽ phải đâu white chỉ do nắng phát tỷ, okay. Black chỉ do nắng chỉ sang chỉ giống. All right, thank you. Okay, Pakuva Tongatia, what does it mean to bring your Kwaneng down? Where are they from? How do other shamans see others Kwaneng if they are not brought down yet? Well, it's okay, so okay. So from cụ to king so cụ chỉ hai lượt tu nữa, là cụ xứ cụ uốn nánh tàu cầu lúc show nó là thế nào, okay. So số rau của bói thu tín hành nè, okay. Do hai tiền này chỗ con nánh là really ready for me to uốn nánh là nó. Con chỉ cái nửa xưa nè, cụ chỉ look into tín hành randomly lên nó without their permission, I don't. But then spiritually, you see the aura of a person, okay. You see them grow, like lỡ sợ cha lỡ tù nè, lỡ mua lúc tính chi nhỏ around là that's how you know that lỡ mua nè. But do tiền lỡ nông có thế nào sao lúc của nó cho nó của có tốt cho nó sinh trí lỡ của thọ có sai của lỡ con nè này chặt.
and that's when cụ mà sai thì cụ mà sai ok có chỗ con nén nhau hòn nén như chặt thầu cụ sai nó cụ bỏ có li non xin ok cho cụ sợ cụ sai có li non face to face li non xứ là chỉ cụ yên bỏ chỗ có chỗ con nén da rồi rồi là có li ó do tí nén nữa ok lợi da rồi rồi ta sĩ mới cho mà lợn cỏ mới cho con nén mà lợi they have a trust issue or something so that's because you personally có những more trust issue so có chỗ con nén lợi more trust issue so yeah thì trong này nữa nó chỉ cụ yo chỉ bỏ lợi tờ qua tụ tí nén tờ lò ok cụ bỏ con grow xứ có mua chỗ aura chỗ color xứ ta cụ chỉ bỏ cho cụ tiêm you know what cụ mà lý sai muốn đợt khả năng mà sai còn deeper ok or you có những trò chơi chỉ có chỗ con nén lợi kia liệt kia ok so nên xong đó that's how ít đâu niên as cú nè ok ít đâu niên nén liệt cụ bỏ lử lưng lử tù mua con nén nên đỡ nữa ok chuối kho ra chỗ như hai tia chỗ con nén cho họ tư lọ chỗ con nén chỉ cho lọ sòn đâu lọ xứ mà ok nhưng lọ sòn đâu lọ xứ okay thank you. Okay, so we have a time for a couple more questions and then we're done. And then if you have a question, you guys will have to ask Siab Hlub. So this is a good question. Can spirit take items and make them disappear? Right? Make the item disappear. I lost my glasses a few months ago and I was wondering if such thing can happen or if I must have just misplaced it. Oh, heck yeah. Okay, that is a really good question. Okay, it happens a lot to many people. Okay, yes. Do hạt tía có những thứ này có những mua dây ấy có lúc chạy chúng mua đá nữa. Yeah, sometimes có chỗ con nén là mới có chỗ không trái theo. Còn có một trái ấy có bỏ trừ. Mới cho nó ok, lỡ mua nhó tao tây lúc chạy và nếu mua siêu nhó cho hậu lỡ tây phải bán hạt gì lỡ lỡ tây không mà dài lỡ cũng mua nhó họ bé lúc lì mà lì trừ lỡ cũng mua. So sáng cho plin lợi nhưng ô tô là chỉ lợn bò có lúc không mua nè có lúc nào các bạn nhớ kia trong đời sofa thế nào there's this one couple mấy thằng couple nè gọi xí cái việc thì tụi chị nên muốn được lúc nào couple trong đời trong lúc sofa thế nào ấy chứ mình chỉ đâu là hồ to nè cũng mà cũng cho chị sai ở tại chị còn nói tại thôi là người hồ to xí cái hình thôi là lúc nào các bọc ở là như hai tia như cụ tổ tia cụ yêu tụi mua là các chị cụ chỉ tao bò nè ok rồi tia nếu cho cụ thả nó ta chèn nếu những bò mà nhớ là sofa rồi nè thả tăng trong tôi chỉ tao cứ nên tôi gì sẽ thì bò là nhớ đỡ so nhưng mua tay dùng nó nếu do tay thầu do đã trị lỡ không bao giờ không mua tay lọt cũng mua nha nè so yes mua nè okay yes that's a good one. That's actually a very good question. This is another good question too. Is it Ji Ning Ji Ning lo yo dùng bao số lên lên này yo như chạy tàu lịch à dùng bao số lên lên chạy chạy tàu hay tiền như ý là training nè nhớ là có cỡ nè là chỉ có chủ động có chủ do cá việc tiền nữ do ít khỏi có nữ lo solve có học puzzle cái quan năng nhà trong toàn đây nè okay that's good. So I see here is it Ira Ving or you asked here, I want to ask about my love, wealth, and life. Please message Siab Hlub personally if you want to ask those questions. I'm going to go down to Siab. My sister is having marital problems. She doesn't tell me she is sad, but I can tell that she is sad. Not only physically, but spiritually too. She keeps dreaming of her husband or black figure talking sweet and nice to her in her dream, but in the real world, her husband doesn't talk nice to her. Sometimes in her dream, her husband, quote-unquote husband in a dream, or the black figure holds her hand and tells her to go with her. She has these dreams a lot. Sometimes she is scared to go to sleep because of it. Well, thả lý con sẽ cụ bảo tiệc cho cụ sai lý nó sẽ bởi nhau nè. Thế thì tụi sister có hai lý con và nhau có tụi sister này con á. Nữ nhớ tụi này nữ chỉ说khi tin nên cho tới có. Okay. But she doesn't really open about that because nữ feel only nữ chỉ mua tránh nè. Okay.
but it happens too much to the point where you nước khí tộc họ do hai cô lỡ nó chỉ nữ nhưng trai nữa, okay, thầu nữ trai lấy có nó chỉ ta nói nét nét thứ chỉ tao call lên này, okay, nét thứ chỉ tao like what you call that she related to spiritual to lo ba nữ lên nè, okay, so ý chị cụ chỉ tao sai này đại đua nè, usually mà cụ sai đại đua ý chị do nữ muốn nắng nè, khó thì ó chị do ý là lên nữ trâu ý tu nó đá luồn trâu rồi, okay, ó mà nó sẽ nè. Chị ha chị có món này actually có từ sister họ khi share họ sản cho cụ thể nó là I'm willing to help, okay. All right, so I'm down to this last question because I know that she has a family. We also have other things. So, now to everybody, but Mandy Moore has a question about, hi, so I know I'm gifted, but I haven't started my journey. But these couple of days, I've been dreaming about performing a shaman ritual or name. I see black shadows flying and following me in the dream while I'm Oning. Every time I wake up from my dream, I have huge headache and I don't feel good. So my question is, what does these dreams mean? Okay, good question. So cho trong lý con á, lấy cho có một training nhớ cho có hận dream, ấy có bộ cho shadow có chỉ cho đam sông nữa, okay. So make sure thầu con bao số ta ấy có nếu có chỉ thành lo na, you don't want to have bad headache, okay. Make sure thế có tụ king, okay. Thế cho một lần bỏ chơi outside because lấy cho có một con á, chị nữ cho đam sông nó chỉ cho quan sông nó nữ cho con á, chị nữ có a huge impact on có khó spiritual journey, nó có khó shaman journey nữa, okay. So thì có chỉ bảo lý, có chỉ bảo chạy, có chỉ bảo hóa là chị lời ít con chỉ có chị lời no it can become like something big that nó có a like bùa hiểu nó cho con go crazy hiểu, okay. Yeah. All right, so it's been 2 hours, and I know that we can go on for hours. I know. But I do want to say thank you to everybody. I wanted to say that Ocho Shilu for taking her time to answer. Just remember that we all want to try to answer your questions. So I'm just going to name off these people. If you have a specific question, please message Shilu privately. So Panyakam YF. Vichai said she wants, is it Vichai? Yeah, wants to ask about his mother. Let's see, anybody else? So anybody who wants to ask any question, make sure that you guys contact Shinlu. So especially if it's a personal question, right? Because again, we have like you see, there's hundreds of questions, right? Yeah. You ask about sleep paralyzed, being paralyzed. Those are good questions. So any one of you have any further question, please, Ocean Day, Nong Xia or myself. Again, Xia is very good at this. So if you guys need any help, just message her and we'll try to have more of these sessions because again, these take a lot, right? Yeah, I can go on for hours. Okay, right. 5 hours. Ít nữa ít more là cũng thả tới sự cũng chơi pla rồi thế. Yeah, me too. Yeah. So again, thank you again so much for your time. Maybe the end of summer or a few months from now, session, Yeah, I mean, we can always do this. I mean, of course. Yeah, to help cho tí này là more question because giờ chị có chị lo nó giờ của họ chị mua lại của chị mua lúc xưa thì họ lo kia right. Dạ thì nếu thứ họ lo cánh cho này nó lo nên họ message nếu mà chị lo message Rachel lo chị message của trong đó leader nó okay trong đó thông số HLI space DAWB, okay, đợi leader nó, okay, của chị tới đến năng đợi của tụ nó share lưu account là, okay, chị nên qua chi nó là họ sao cả tôi liên quan cho nó tòn đây nó we're willing to help answer as much, okay.
Yeah, and we'll definitely talk again about having another one. Maybe if Shilu Motanke, maybe we can do one in another couple weeks or maybe Yes, next month in July. yes, Yeah, it's very a lot of people love to answer and listen to this. So thank you, uh, everybody. Have a good night and okay. stay safe, Good night. everyone. Yeah, good night. Cho nên số lên số tụ châu này lần chuyển cho rồi châu ước còn nó theo ok. Mà nhớ sau này. All right, thank you. Okay, Bye, guys. bye. Bye. Bye.